Tiếp tục liên quan đến đối đầu Nga phương Tây, nhiều ý kiến nghi ngờ Triều Tiên vừa gửi một chuyến tàu chở vũ khí tới Nga. Trong khi đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ vừa tới Ukraine và công bố gói viện trợ mới nhất, trong đó có cả xe tăng huyền thoại T-72 của Liên Xô mới được nâng cấp. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu, Tổng thống Biden nói sẽ sớm đối thoại với các công ty năng lượng. Chủ tịch Trung Quốc cam kết đất nước tiếp tục mở cửa. Người dùng ủng hộ Twitter thay đổi. Chính phủ Hà Lan muốn xin lỗi về thời kỳ khai thác thuộc địa. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Một đoàn tàu đã đi từ Triều Tiên tới Nga hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 11, 2 ngày sau khi Hoa Kỳ cho biết họ có thông tin Bình Nhưỡng đang bí mật cung cấp đạn pháo cho Nga. Một cơ quan của Mỹ vừa cho biết như vậy, trích dẫn hình ảnh từ các vệ tinh thương mại. Dự án 38 Nốt chuyên theo dõi các diễn biến của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên cho biết đây là lần đầu tiên người ta quan sát thấy một chuyến tàu di chuyển như vậy trên tuyến đường này trong vài năm. Mặc dù cơ quan chú ý của Nga hôm thứ Tư ngày 2 tháng 11 thông báo một đoàn tàu của họ vừa vượt biên giới sang Triều Tiên để chở ngựa. 38 Nốt nói không thể xác định mục đích của chuyến tàu từ hình ảnh, nhưng việc băng qua diễn ra trong bối cảnh các báo cáo về việc bán vũ khí từ Triều Tiên cho Nga và kỳ vọng chung về nối lại thương mại giữa hai nước đang đặt ra những câu hỏi lớn. Dự án 38 Nốt cũng thông tin Triều Tiên đã đóng cửa cầu hữu nghị Tumangang, tức cầu hữu nghị Triều-Nga dài 800 m, đường nối đất liền duy nhất giữa hai nước vào tháng 2 năm 2020 vì Covid-19. Vào sáng ngày 4 tháng 11, 3 toa tàu bọc kín đã xuất hiện ở biên giới Triều Tiên, sau đó được nhìn thấy di chuyển sang Nga. Nhà Trắng cho biết vào hôm thứ Tư ngày 2 tháng 11 rằng họ có thông tin cho thấy Triều Tiên đang bí mật cung cấp cho Nga một số lượng đáng kể đạn pháo cho cuộc chiến ở Ukraine và đang cố gắng che giấu các chuyến hàng bằng cách chuyển chúng qua các quốc gia ở Trung Đông và Bắc Phi. Vào tháng 9, Triều Tiên cho biết họ chưa bao giờ cung cấp vũ khí hoặc đạn dược cho Nga, cũng như không có kế hoạch làm như vậy. Theo thông báo từ cơ quan thú y nhà nước Nga vào hôm thứ Tư ngày 2 tháng 11, Nga và Triều Tiên đã khởi động lại việc di chuyển bằng tàu hỏa lần đầu tiên kể từ sau đại dịch, với một chuyến hàng gồm 30 con ngựa Olov Trotter xuất khẩu đến quốc gia Đông Bắc Á. Lãnh đạo Kim Jong-un được biết đến là một người cưỡi ngựa xuất sắc. Năm 2019, truyền thông Triều Tiên chiếu cảnh ông đi bộ xuyên qua tuyết trên núi và cưỡi một con bạch mã. Dữ liệu hải quan của Nga cũng cho thấy Triều Tiên chi hàng nghìn đô la mua những con ngựa thuần chủng từ Nga vài năm trước. Cố vấn An ninh Quốc gia của Nhà Trắng, ông Jake Sullivan, đã đến Kiev vào hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 11 để gặp Tổng thống Volodymyr Zelensky và công bố gói hỗ trợ quân sự mới trị giá 400 triệu đô la mà Hoa Kỳ đang gửi tới. Gói hỗ trợ an ninh mới bao gồm các xe tăng T-72 được tân trang lại. Đây là lần đầu tiên Mỹ gửi xe tăng tới Ukraine, cũng như các phương tiện bay không người lái và 250 tên lửa đất đối không Hawk. Ông Sullivan đã nhấn mạnh với ông Zelensky về sự ủng hộ kiên định của Hoa Kỳ đối với Ukraine và người dân Ukraine khi họ bảo vệ chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của mình, đồng thời cũng khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục cung cấp hỗ trợ kinh tế và nhân đạo. Cùng với Tổng thống Zelensky, ông Sullivan đã gặp Chánh văn phòng Tổng thống Andriy Yermak, Bộ trưởng Quốc phòng Oleksiy Reznikov và những quan chức khác. Đầu tuần này, Thượng nghị sĩ Chris Coons và Rob Portman cũng đã đến Kiev để gặp ông Zelensky nhằm củng cố sự ủng hộ của lưỡng đảng đối với Ukraine trước cuộc bầu cử giữa kỳ. Chuyến thăm của họ diễn ra trong bối cảnh lo ngại rằng cả Đảng Cộng hòa và Dân chủ đang rạn nứt về sự ủng hộ của Mỹ đối với Ukraine, sau khi một số nhà lập pháp ở cả hai đảng gia tăng chỉ trích về hàng tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự và kinh tế mà Mỹ đã gửi đi. Lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Hạ viện, ông Kevin McCarthy, gần đây nói rằng Hạ viện do Đảng Cộng hòa kiểm soát sẽ không ủng hộ hoài cho Ukraine, và các đảng viên Dân chủ cấp tiến tại Hạ viện vào tháng trước cũng đưa ra và sau đó rút lại một lá thư kêu gọi ông Biden ưu tiên đàm phán với Nga. Đến nay, Mỹ đã cung cấp hơn 18 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ an ninh và 1,5 tỷ đô la hỗ trợ nhân đạo và kinh tế cho Ukraine kể từ khi cuộc tấn công của Nga bắt đầu vào tháng 2. Tổng thống Biden hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 11 cho biết ông sẽ sớm trao đổi trực tiếp với các công ty dầu mỏ sau khi ông cảnh báo với họ hồi đầu tuần rằng họ có thể phải đối mặt với mức thuế cao hơn vì lợi nhuận đã quá nhiều. Ông nói khi vận động tranh cử ở thành phố San Diego, bang California, chúng tôi đang làm việc rất cực khổ để hạ giá năng lượng. Tuy nhiên, nhiều công ty chưa hợp tác. Chúng tôi sẽ sớm nói chuyện trực tiếp với họ trong thời gian sớm nhất. Tổng thống Biden hôm thứ Hai, 30 tháng 10, đã đe dọa thúc đẩy Quốc hội áp thuế theo chiều hướng tăng
đối với các công ty dầu mỏ. Bình luận của ông được đưa ra sau khi ExxonMobil, Chevron và Shell báo cáo thu nhập quý 3 rất cao. Ông nói, những hóa đơn mà mọi người phải trả hàng tháng, rất nhiều người. Đoán xem, hàng tháng rất nhiều người có hóa đơn với chi phí điện và xăng dầu cao, trong khi họ có hàng trăm khoản phí khác như sức khỏe, giáo dục và ăn uống. Các bạn không thể thu lợi trên sự bất công này được. Các bạn cần phải bảo vệ những người đang gặp khó khăn. Trong khi các nhà phân tích cho rằng thị trường dầu mỏ toàn cầu, chứ không phải các công ty riêng lẻ, đặt ra mức giá chung. Ông Biden tập trung vào lợi nhuận kỷ lục của các công ty dầu mỏ trước ngày bầu cử, tìm cách công kích một vấn đề mà nhiều cuộc thăm dò đã chỉ ra là mối quan tâm chính của cử tri vào mùa thu này. Nhiều quan chức chính quyền đã gặp lãnh đạo các công ty dầu mỏ trong bối cảnh họ thúc đẩy giảm giá khí đốt và xăng dầu trong năm nay. Khi bị hỏi vì lý do tại sao bản thân Tổng thống Biden không nói chuyện trực tiếp với các công ty, Nhà Trắng cho biết ông đã nêu rõ quan điểm của mình. Thư ký báo chí Karine Jean-Pierre cho biết, Bộ Năng lượng đã liên lạc thường xuyên và đã tổ chức các cuộc họp với nhiều công ty khác nhau. Họ sẽ tiếp tục có những cuộc trò chuyện như vậy. Các thành viên trong nhóm của chúng tôi tại Nhà Trắng cũng liên hệ chặt chẽ. Khi Tổng thống ra lệnh, điều đó rất quan trọng. Điều đó thực sự gửi một thông điệp rất mạnh mẽ, một thông điệp trực tiếp, và trong trường hợp này, thông điệp đã tới các công ty dầu mỏ. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Sáu mùng 4 tháng 11 đã phát biểu tại công ty Viasat ở San Diego. Đây là một công ty truyền thông tập trung vào việc thuê các cựu chiến binh khi họ chuyển sang cuộc sống dân sự. Tại sự kiện, ông đã quảng cáo về việc thông qua đạo luật PACT. Đạo luật này sẽ mở rộng quyền lợi cho các cựu chiến binh nếu đã tiếp xúc với chất độc trong quân ngũ, và đạo luật về chips nhằm thúc đẩy sản xuất chip máy tính trong nước. Ông cũng kêu gọi sự ủng hộ cho các hạ nghị sĩ dân chủ bang California như Scott Peters và Mike Levin trong giai đoạn cuối cùng trước cuộc bầu cử giữa kỳ. Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 11 tại lễ khai mạc Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc CIIE ở Thượng Hải rằng nước này sẽ tiếp tục mở cửa. Phát biểu qua video, ông Tập Cận Bình cam kết Trung Quốc sẽ khuyến khích đầu tư nước ngoài nhiều hơn và đẩy nhanh các dự án xây dựng như cảng thương mại tự do Hải Nam. Ông nói, Trung Quốc kêu gọi tất cả các nước và các bên chia sẻ cơ hội hợp tác quốc tế sâu rộng, tham gia đầy đủ vào quá trình cải cách Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, thúc đẩy tự do hóa và thuận lợi hóa thương mại lẫn đầu tư. Ông Tập Cận Bình đã đảm bảo nhiệm kỳ Tổng bí thư thứ 3 tại Đại hội 20 vào tháng trước. Tại một cuộc họp khi đó, ông kêu gọi toàn đảng phải vượt qua khó khăn và củng cố an ninh quốc gia. CIIE, một hội chợ tập trung nhập khẩu hàng hóa nước ngoài, được Trung Quốc khởi động năm 2018 để giới thiệu thu hút các sản phẩm mang tới bán tại nước này. Nhà tổ chức sự kiện kéo dài từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 11 cho biết các công ty từ 127 quốc gia và lãnh thổ sẽ giới thiệu sản phẩm hoặc dịch vụ của họ tại triển lãm. Kể từ khi tỷ phú Elon Musk mua lại công ty truyền thông xã hội Twitter, danh sách những người nổi tiếng rời bỏ nền tảng này không ngừng tăng lên. Ví dụ như chuyên gia sáng tạo Sean Rimes, ngôi sao R&B Toni Braxton, nghệ sĩ truyện tranh Eric Larson, người sáng tạo phim truyền hình Showtime Brian Koberman và ca sĩ nhạc sĩ từng đoạt giải Grammy Sarah Bareilles. Tuy nhiên ở khía cạnh khác, nhiều người vẫn chờ xem ông Musk thực sự tạo ra những gì thay đổi. Chỉ vài ngày sau khi giao dịch thâu tóm Twitter thành công, nhiều người dùng đã phàn nàn về phí duy trì dấu tích xanh khi ông Musk muốn tăng lên 8 đô la Mỹ một tháng. Lý do nền tảng này đã lỗ hàng triệu đô la Mỹ mỗi năm. Cải cách mang tính phủ đầu này gây bất bình nhiều nhân vật nổi tiếng. Một số đã từ bỏ là dấu hiệu cho thấy họ muốn sử dụng một nền tảng ổn định hơn. Những người bảo thủ phần lớn ca ngợi sự tiếp quản của Musk, trong khi nhiều người theo chủ nghĩa tự do lo lắng nhưng ông Musk có thể sẽ làm những điều bất ngờ cho cả hai. Ông đã khiến một số thất vọng khi từ chối cho đăng nhập lại tài khoản bị cấm, nói rằng ông cần một quy trình rõ ràng để làm điều đó. Tuyên bố của ông có nghĩa là những người dùng bị đình chỉ, bao gồm cả cựu Tổng thống Donald Trump, có khả năng sẽ không tham gia lại trước cuộc bầu cử giữa kỳ. Nhiều người dùng khác nhận định nếu cho ông Musk một khoảng thời gian để sắp xếp ngôi nhà mới của mình, thay vì phản ứng quá mức vội vã và từ bỏ, trong công việc mới của mình với tư cách là ông chủ Twitter, tỷ phú Musk phải giải quyết một loạt các câu hỏi phức tạp và quan trọng, đặc biệt là làm thế nào để nền tảng này kiếm tiền. Công ty gặp thách thức lớn về tài chính khi báo lỗ 270 triệu đô la trong quý 2 kết thúc vào tháng 6 và không đạt được kỳ vọng về doanh thu trong quý thứ 2 liên tiếp. Việc mua lại Twitter của tỷ phú Musk sẽ yêu cầu mạng xã hội này bỏ ra 1 tỷ đô la tiền thanh toán nợ mỗi năm. Dựa trên thành công trong quá khứ của Musk với các công ty khác, nhiều người cho rằng trong thời gian ngắn, Twitter sẽ trở thành một sản phẩm có giá trị hơn và một công ty hiệu quả hơn, công ty có thể có lãi và hoạt động tốt. Tuy nhiên, ông Musk vẫn phải nhận thức được tác động tiêu cực của mạng xã hội đối với tuổi trẻ. Các nghiên cứu liên tục chỉ ra rằng mạng xã hội có thể làm trầm trọng thêm vấn đề sức khỏe tâm thần và khiến người dùng tiếp xúc hoạt động tội phạm và nội dung không an toàn. Nó cũng được vũ khí hóa để phá hoại uy tín và danh tiếng của những người trên khắp các lĩnh vực, nhất là chính trị. Theo một số chuyên gia, lý tưởng và hy vọng
kỷ nguyên của Musk sẽ đánh dấu một bước ngoặt trong đối thoại trực tuyến của mạng truyền thông xã hội. Ông Musk đang thành lập một hội đồng kiểm duyệt nội dung và đã thề sẽ giảm số lượng tài khoản Twitter giả mạo, vốn làm khuynh đảo nền tảng truyền thông này trong nhiều năm. Theo thời gian, ông Musk có khả năng sẽ hồi sinh và cải tiến Twitter, cải tiến công nghệ và biến nó thành một doanh nghiệp hoạt động tốt. Nhìn qua một lăng kính khác, việc tiếp quản của ông Musk có khả năng chuyển hóa các cuộc nói chuyện trên mạng xã hội từ một thứ gì đó tiêu cực, lan tỏa thành một thứ gì đó tích cực như nó đã được hình dung ban đầu. Một nơi mà mọi người có thể trao đổi ý kiến và nói một cách thoải mái, bất kể quan điểm của họ là phổ biến hoặc không. Các chuyên gia đưa ra một lời khuyên cho những người đang cân nhắc thoát khỏi nền tảng này là hãy cho Musk cơ hội, còn quá sớm để nói chính xác việc tiếp quản cuối cùng sẽ diễn ra như thế nào. Chính phủ Hà Lan sẽ xin lỗi vào cuối năm nay vì vai trò của họ đối với chế độ nô lệ và thuộc địa trong quá khứ. Một thành viên trong nội các của Thủ tướng Mark Rutte vừa cho biết như vậy vào hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 11. Bộ trưởng Bảo vệ pháp luật Frank Wegelin đã xác nhận một báo cáo của đài truyền hình RTL rằng chính phủ đã lên kế hoạch đưa ra lời xin lỗi chính thức vào tháng 12. Chính phủ cũng có kế hoạch chi 200 triệu euro cho quỹ thúc đẩy nhận thức về vấn đề thuộc địa, đền bù phần nào thiệt hại với các quốc gia cựu thuộc địa và 27 triệu euro để mở một bảo tàng về chế độ nô lệ. Quyết định này tuân theo khuyến nghị vào năm ngoái của một ban cố vấn rằng chính phủ nên thừa nhận việc buôn bán nô lệ xuyên Đại Tây Dương từ thế kỷ 17 đến 19 là tội ác chống lại loài người và cần sự xin lỗi. Bộ trưởng Wegelin nói tiếp, đây là một khoảng khắc trọng đại và là một khoảng cách đẹp. Bằng cách xin lỗi, chính phủ sẽ mở trang mới cho một tương lai chung giữa các dân tộc. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay của chúng tôi. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở các chương trình sau.